Hương Thơ và chương trình Câu chuyện y khoa phần 2 xin được trở lại, và quý vị đang theo dõi phần nói chuyện Hương Thơ với bác sĩ Thomas Asciuto. Ông là Medical Director, là bác sĩ giám đốc khu chăm sóc các bệnh về phổi, về đường hô hấp và các bệnh trầm trọng. Và đề tài ngày hôm nay chúng tôi đang nói về lung cancer, tức là ung thư phổi. Và trước khi mà chúng tôi đi vào the break á, thì bác sĩ có nói, Hương Thơ có hỏi bác sĩ những cái risk factors nó gia tăng, những cái yếu tố làm gia tăng nguy cơ phổi ngoài cái việc hút thuốc lá là những gì. Thì ông nói là quý vị hút xì gà, hút ống điếu, hút thuốc lá thụ động còn gọi là second hand smoker, hay là environmental smoke. Và bác sĩ nói có khoảng 15 đến 30% trường hợp mắc ung thư phổi ở những người không hút thuốc lá là do khói thuốc. Cái khí radon là chất khí phóng xạ tự nhiên trong lòng đất, nó phân bố không đều trên bề mặt trái đất, và người ta nói là radon là nguyên nhân chính gây ra ung thư phổi sau hút thuốc. Và đến từ các loại khí phóng xạ trong các hầm mỏ, trong các tầng hầm một số tòa nhà, rồi các khí thải như asbestos làm ở những chỗ như là tàu thuyền, Navy, hải quân, và chất arsenic ở dưới lòng đất, các cái nguồn nước ở dưới lòng đất, hay là maybe diesel too, right doctor? The diesel can cause yes, one of the factor. Dầu diesel hoặc cái chất chromium, và những người mà dễ mắc ung thư phổi nếu mà họ làm những cái môi trường nó liên quan, nó có những cái chất đó. Và bác sĩ nói cái chất ryanite, ryanite is the one that they build the house, right? The stone, right? Yes. Và trong cái chất đá có chất ryanite, nó cũng có thể gây ra ung thư phổi. How about you mentioned about family genetics? Yes, family genetics. And the other thing I forgot to mention is air pollution. Oh, yeah. Recently has been shown to be also another risk factor for lung cancer. Một cái yếu tố di truyền, nếu trong gia đình chúng ta có người bị ung thư phổi thì chúng ta cũng có nguy cơ cao bị ung thư phổi. Và bác sĩ vừa nhắc thêm một yếu tố khác là cái không khí ô nhiễm, bao gồm like the car, the smoke from the car, right? So diesel, that's why we need the smoke exhaust, check. ozone, particulates, yes. Vâng, không khí ô nhiễm từ khói bụi xe, nhà máy điện rồi, và trong không khí nó cũng làm gia tăng cái nguy cơ bị ung thư phổi. How about if they do chest X-ray so many times, is it can cause too? They get close to the radiation approach. Yes, so for, let's say, for patients who've had other cancers, who had actually radiation treatment, that's also a known risk factor. It all depends on the dose and for how long. But there is data suggesting that yes, prior radiation treatment increased risk of lung cancer. Thì bác sĩ có nói một cái là nếu mà quý vị bệnh nhân bị những cái vấn đề ung thư khác phải được chữa trị bằng xạ trị đó, thì tùy theo cái liều lượng và thời gian tiếp cận với tia phóng xạ thì quý vị cũng có nguy cơ cao. Và cách ăn uống, những người hút thuốc lá mà bác sĩ nói là còn đang dùng cái beta carotene supplements á, thì quý vị cũng có thể có nguy cơ cao. Và the water they drink, right? Right, there's arsenic in water wells. Okay. Trong cái nguồn nước mà có cái chất arsenic là một cái chất yếu tố mà nãy Hương Thơ có nói là có thể gây nguy cơ cao. How about e-cigarette and chewing tobacco, doctor? Can they cause cancer also? Well, chewing tobacco mostly could cause tongue, head and neck, and throat cancer. Not much data to suggest lung cancer because it's not inhaled. And e-cigarettes, the data on e-cigarettes currently is we don't know, right? It would need long-term follow-up just to answer that question. But the problem with e-cigarettes is two things. One is that most people who do consume e-cigarettes go back to smoking cigarettes. And then the ones who don't, they get highly addicted to nicotine, and it's very hard for them to stop. And then for the younger age, all these e-cigarettes and all these other electronic devices it's a marketing tool to get new smokers on board. Oh yeah, and they now have different flavor Exactly. Right. To lure more younger smokers. Yes. Thì Hương Thơ có hỏi bác sĩ là nếu mà hút xì gà, thuốc lá nhai giống như chầu, thưa quý vị, là chewing tobacco hay là hút e-cigarette có bị ung thư không? Thì bác sĩ nói là nếu mà nhai cái chewing tobacco
thì nó chỉ làm cho bị ung thư cổ, ung thư cuống họng, ung thư lưỡi thôi, tại vì nó không có hít vào trong phổi. Còn e-cigarette thì đến nay đó là chưa có một cái evidence, một cái chứng minh nào để cho biết là cái lợi tác hại của nó như thế nào. Nhưng theo bác sĩ nói là những người hút e-cigarette rồi ngưng hút thuốc e-cigarette thì lại có khuynh hướng trở lại hút thuốc lá thường. Còn những người nào không có hút thuốc lá nữa thì họ sẽ bị nghiền cái chất nicotine trong e-cigarette. Và bây giờ nó có khuynh hướng người ta có nhiều cái flavor cho mấy thanh thiếu niên trẻ hút e-cigarette để họ sẽ trở thành những người hút thuốc lá trong tương lai. Đó là một cách marketing của những người sản xuất thuốc lá. Just a way they market to get more smokers, Right, more to get consumers. the younger generation on board. So what are the standard treatment for lung cancer, doctor? So the treatment for lung cancer really depends on cell type and stage. So let's start off with cell type. There are two major cell types. One is non-small cell lung cancer, which we have different types. Just to give you a few: adenocarcinoma, squamous cell, large cell. And then there's non-small cell lung cancer, small cell lung cancer, pardon. So for non-small cell lung cancer, it depends on the stage. And the stage goes to 1 to 4. And usually stage 1 and 2, which is really confined to the lung or locally in the chest, those are treated surgically. Now for stages 3 and 4, where there's more advanced disease, either more advanced in the thorax and the chest, or to other organs such as brain, bone, then that would be more a combination of chemotherapy and radiation therapy. Vâng, thì Hương Thơ có hỏi bác sĩ là có phương cách chữa trị cho ung thư phổi gồm những phương cách gì, thì bác sĩ nói ung thư phổi có hai dạng tránh là small cell lung cancer là ung thư phổi tế bào nhỏ và non-small cell lung cancer là ung thư phổi không có tế bào nhỏ. Và cách chữa trị tùy thuộc vào ung thư phổi loại gì và được phát hiện ở giai đoạn nào. Nếu là non-small cell lung cancer là ung thư phổi không tế bào nhỏ thì bệnh nhân ở trong giai đoạn 1 và 2 thường được sử dụng phương pháp phẫu thuật để cắt bỏ khối u. Còn nếu mà bệnh nhân ở giai đoạn 3 và 4 sẽ phối hợp phương pháp điều trị bằng xạ trị và hóa trị. Nếu là ung thư phổi tế bào nhỏ thì bệnh nhân sẽ được chữa trị bằng hóa trị và xạ trị vào não nếu cần thiết. So one tricky question, long-term smoker usually tell me about if they been smoking for a long time, it doesn't, there's no point of quitting. Is that true? No, the contrary. It's never late to stop smoking. There are several benefits by doing so. So if you stop smoking, just within a few months already you would reduce your risk of having a coronary event. So that's very beneficial. At 1 year, you will reduce the cough and chronic mucus production and shortness of breath. And it would hopefully stop progression of COPD at 1 year. And at 7 years, you will reduce your risk of lung cancer almost to a non-smoker. So there is great advantages, and not to say the least, to reduce other cancers that are associated with cigarette smoking. Bác sĩ nói never too late là không bao giờ muộn để bỏ thuốc lá thưa quý vị. Nếu quý vị bỏ thuốc lá vào vài tháng thì quý vị sẽ đỡ ho và không bị những cái bệnh tim mạch. Một năm thì quý vị sẽ bị không những cái bệnh liên quan đến phổi như là bệnh COPD, nó tăng nguy cơ bệnh tắc nghẽn phổi mãn tính. Và nếu nhiều năm nữa quý vị có thể không bị tránh những nguy cơ bị những cái bệnh cancer khác. So that's a great news for the one who try to get some excuse not to quit smoking. Right? And help others, because remember, secondhand smoke và is giúp also cho những there. người thân của chúng ta không bị là một người về secondhand smoker là hút khói thụ động đó thưa quý vị. Last question is how to detect lung cancer early. Okay. So over the years there have been several trials in different countries trying to find which would be the best way to screen people to see if you have lung cancer or not. And the most recent, since actually December of 2013, is low dose CT scan, but not for everybody. So for patients who are at high risk. And the patients who are high risk are between the ages of 55 and 80.
who had a 30-pack year history of smoking. Just to give you an example, that would be somebody who smoked 1 pack a day for 30 years or 2 packs a day for 15, who are currently smoking or have stopped smoking for 15 years. Now, also need to take into account that the screening process is just not a CT scan. You have to have a multidisciplinary team behind it, such as like at Memorial Care at Orange Coast Medical Center. We have a multidisciplinary team where we have radiologists, we have nurse navigator. Like our nurse navigator is the one who is actually coordinating all this, so Robin Phillips, who has been very instrumental in this. And we collaborate with other specialists like myself, pulmonologist, radiation oncologist, medical oncologist. So it's getting the data, but then putting it into a follow-up with a structured program. And we have Dr. Kanan for the And thoracic then obviously section too. for those who we could find early stage, like I mentioned before, then the best therapy for those who could be operated on, like a thoracic surgeon such as Dr. Samer Kanan, has been very instrumental and helpful in participating. Vâng, thưa quý vị, câu hỏi cuối cùng là làm sao chúng ta truy tầm ung thư phổi sớm để giúp ngăn ngừa bệnh. Và ở bệnh viện Memorial on Coast chúng tôi có một cái chương trình gọi là truy tầm ung thư phổi sớm bằng cách chụp hình CT low dose với một đội ngũ bác sĩ chuyên viên y tế gồm có bác sĩ về quang tuyến, về ung thư, về giải phẫu, về phổi như bác sĩ đây, và đặc biệt có navigator là bà Robin Phillips. Bà sẽ coordinate, bà sẽ điều hợp cho quý vị đến chương trình này. Và nhưng mà không phải bất cứ ai có thể vào chương trình này. Quý vị phải là những người có yếu tố nguy cơ cao, tuổi từ 55 đến 80, không bị bệnh tật nào khác, hút 2 gói một ngày trong vòng 30 năm, hay là 1 gói một ngày trong vòng 30 năm, hay là 2 gói một ngày trong vòng 15 năm. Và quý vị đang bỏ thuốc lá trong vòng 15 năm. Và quý vị chỉ cần nói với bác sĩ gia đình là đưa một cái gửi quý vị giới thiệu cho chương trình chụp hình CT low dose liều thấp ở bệnh viện Orange Coast, quý vị sẽ có cơ nguy được sống còn. Thank you so much, Doctor. We had run out of time and I tried to translate. Well, quick advice for people to not to have to prevent cancer. Just quit smoking, yes, right? Obviously you would quit smoking. There's some data that exercise and good nutrition would be helpful. What I do want to say quickly is that smoking cessation is key to this whole screening, and we do have a very well program at Orange Coast Memorial Medical Center under Robin Phillips to do so. Yeah. If I may, and if I say this right, it's cảm ơn quý vị. Toirat hằng hằng. Cảm ơn Doctor. Và một lời khuyên cuối cùng của bác sĩ là nên đi cai thuốc lá ở bệnh viện Orange Coast Memorial với bà Robin Phillips là navigator. Bà sẽ hướng dẫn quý vị chương trình cai thuốc lá. Nếu mà quý vị có nguy cơ, chưa có nguy cơ ung thư, quý vị nên chụp CT low dose, xin liên lạc với điện thoại của Hương Thơ hoặc liên lạc điện thoại của bác sĩ Thomas Asciuto nếu quý vị muốn làm hẹn với bác sĩ. Thank you so much and we will see each other soon again in the near future. My pleasure, Tanya. Thank you very much. Xin Hương Thơ cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Câu chuyện y khoa. Xin hẹn quý vị vào lần sau. Xin kính chào.